Hôm nay mình xử lý một con máy in Border 7535 DW, tình trạng nó kêu vậy ạ, kêu vào quạt vậy ạ. Đấy, nó kêu vậy. Tiếng kêu rất khó chịu. Đây, nguyên nhân chính của nó bị rớt một cái que tăm vào trong cái phần cơ của máy. Đây, bây giờ mình sẽ mở máy ra kiểm tra bên trong nha, xem còn bị vướng cái gì trong nữa không, hoặc là bị cái que tăm có bị làm bánh răng gì không. Đầu tiên ta tháo nắp hộp mực ra ngoài, bỏ ra ngoài nha. Tháo luôn khay giấy ra ngoài luôn. Rồi, ngó sơ bên trong xem còn dính cái vật thể lạ gì bên trong nữa không. Đa phần những ví dụ như que tăm lúc nãy nó rớt vào trong á, nó sẽ quay vào phần cơ mấy răng nó sẽ bị mòn, thì mình sẽ kiểm tra bánh răng ở phần cơ xem là nó như thế nào. Rồi bây giờ mình sẽ mở bánh răng, mở phần nắp ra ngoài, ngó sơ bộ. Tháo mấy cái táp này ra, cẩn thận không nó bị rách mất công nha. Đây, mấy cái táp này tháo ra ngoài luôn. Tháo hết luôn. Mục đích tháo này kiểm tra bên trong nó có bị gãy hư cái bánh răng không mà nó phát ra tiếng kêu như vậy. Kiểm tra bên mặt này xong rồi, nếu như mà nó không hết thì mình kiểm tra luôn mặt bên kia luôn nha. Mình tua video nhanh các bạn xem, đỡ mất thời gian. Con này hơi nhỏ ốc. Rồi mình ngó ở phần bên trong nha. Đó, bên trong không thấy gì, không bị gãy gì hết. Bánh răng này nó bị gãy hoặc là muốn nghẹt gì bên trong nó cũng phát ra tiếng kêu nha, nhưng mà con này thì không có bị nghẹt hoặc bị gãy nha, bình thường. Giờ mình nắp lại thôi, tiến hành nắp lại và kiểm tra bên hông bên kia luôn. Để nắp phải đúng trình tự lúc tháo nha.
dây cáp các thứ đi lại đúng vào đường dây của nó nha. Rồi mình cắm cái dây cáp lại như cũ. Rồi tiếp tục ta kiểm tra bên hông bên kia này. Bên này mình tháo ra thì cũng không thấy vật lạ gì trong. Bây giờ in thử tờ này. Ok, được rồi đấy. Ok, xong. In thử tờ nữa nè. Vậy là nó bị, nguyên nhân của nó bị cái que tăm kia nó vướng vào thôi. Tháo lắc nó ra là ok đấy nha. Ok, cảm ơn các bạn.